han hong ko tanga na pang enge bun che chol ke khong bun che chol chapal te mo khatyang da na ta na e ka cha nya cham a chdo ne chdo no shibit lawa kam han en chinanga wow hey a plastic te hi to a ja da ku amane to cham mo嘿嘿呀，从哈从你从你从啊从路。Apa ni nak tuan ni oh aman zat ka kasih mai to lawa kalau ron tak ron tak lang oh hey chwat no na da na tur hey tihan hey abana hey abana tihan aban hi kan khokanga tahang glass ta la khan kambel mai don ni chu ta hi oma dan set ni oma hi bathroom ma da tu nya chwat no na khainan te enge kwan cha bel mo khatyang han khainan te khan katia tihan kan han en chinanga ama hi alo ban thare warin ain alo thare phiana cement ate pokhan abai thei ve karinga angat thare lu to ni liter nga te pokhai la atlalawang tu tyang ve lang tha tu nya ama hi anget chur te khan wa pokhan anget chur mai ne thal tu he te mo na chimo anget lu to thare lu to kai chu aman nei to chuan hi tihan thare ta kani ya tuan ni hey ni oh hey trăng cay là tụi hey đi phải sức và thì bali là sống thì tụi nó một cái chứ nó như là nghe sống cái này thì cái sống bạc khát oma thì in hu am hian hei hi abana hei helai tang hian ti hian aban hi kan khok anga ti khan banga yanga te mo hei calendar tarlan te tiang thil han tarlan khan atang kai don em ni hei a thare u tu a thir po hi hei tu em me lawang a thare u tak hei mo thakania karon he tihan thil han tar moi nang khan ka han mangala abe ngetreu khop me a he tangkai na tam don tle in ka sha hemi lo khera po hian mo tangkai na tam don lu tu acha ka ti tu na mi mo hi yêu na bang ta na thil man tau deu lei hi kadu lawa kadu ngai lo shima an chapala te phei chuan zali nga man hi atok pat lu tu kani ke ma ni po tiang bok tu kan buna mani tho chwa min lawa man tau tak dun kha cha ka ti lo ma se hi chu ani chapala lo bok cha ati chama bok cha kanin ko na nga hei kan ti sak me anga te present ni pa ko ni na tia tau te deu tin kan cha ve mo hi crocs ania hei a chara lu to hi you get chi ania aman dik ta ki sanga zakwa sum kwa panga ania sanga zakwa sum kwa panga ania hei
an discount na kan cha na re chu sang hi sarin kan cha o he ka patan a thare to quality hi he amoi re buk sia nal to kha ni le a ini ni dia o cái em này lâu trang cái cháu nó mình đang không biết lâu có con thì gặp họ ấy khá video năng hàng gặp hàng xem mô phim các con ha phim năng gặp hàng bọc xe tụ hàng cho em thì lâu trang cái sẽ tổ là quá xí ra hàng cầu đã oh hey toilet paper hey chụp cái aman giặt cái là xia đúng rồi toilet paper ý paru qua oma mà hiền paru qua oma hey giặt xong đi ami khale giặt xong đi cái gì mi le yang về hàng cái cha hết ta ý cái mà như là chuan hành lấy đón chuan thì mình roll khát thì sống nga nhá sống nga cần lấy đón chuan sống nga ra sống nga rồi thì sống nga rồi thung mình để thì chúng mà sẽ hết yang bốc ra lấy chuan thì chú karin đan chuan bây giờ ra chuan giờ thì mà nếu mỗi thì sống nga mình để anh karin nga cái anh xin nhớ rồi chú thì nè soft time mà sẽ mà hi chu ti vakin quality vak lo ni hi atlom buka hey intinge ahlom chalo hey chu mo hey anem hey ahlom chalo lu tu hey chu mo hey chu chavak lo ni hi mà sẽ aman ngai twa chana om thau ka tia atlom ema aman ngai twa chuan tha ka ti thau mai te chuan yang ha quality tak wa han ngai chuang lawa ta xong đi để anh ra như cái sự tiêm chết rồi toilet paper nhá còn cái gì không thể các bạn ồ hay khi cái lâu không to chân chú bát tri phong anh ya bát tri để chặt lâu tay cắt tê về đó cắt tê sa lâu chặt vangin ngang cái đá lẹ motor na bằng motor ồ wow cái gì cái lông hoàng châu cái aman zat chú cái lon đắng lắm rin ai thì quality chả cái đâu à chân chú hay cái chả na cái chuan cái gì ra đôi thì ăn thì khá anh nhá ai chả cái gì nó chân chú plastic hi nít tani plastic mấy ba cái hay ya dai thì cái nít tani chứ không bà chín chân trong lâu cầm vợ chụp bà chín chua cho nên là ngay hay dài thì mấy bác ạ chào cái gì em chân chu mình nén em thu cái gì mình nén em thu cái gì á hay plastic thì hắn em là thập khá ông lâu này chúng mày hay nào bằng tôi stay khát yang ăn motor để thập plastic thập ăn chi khát cho bài bé ba em mà hắn sụp phải lâu thì chú brush để khát yang cái thằng ai chỉ na nu tan chuan khát yang khác cần đầu thân riêng lâu không cần đầu này riêng chỉ nào á hay thì chú bài quên quan chia in thì hắn toy là anh nào là bằng khám bài khác phải hai mấy ta thì chúng mày thì bài lập cái quân sẽ update bài làm gì cả ông để thấy đâu suy là perfect đó này chú thì chắc cái điều không này thì hắn là ông này có cái trang cái cái chú hay chẳng hiểu nha chả đâu không mấy thì anh đi à các người ta sẽ cho đến thì cần không lẻng nhiều cái như nhắm thì cái chán làm đây to hơn cái mồ lòng về cái này đi ôi vẫn thêm được lòng về hay gì nhưng chờ ôi chắc lâu cho văn quay em hay còn thêm được mẹ lâu hay gì pi sôm tu lên đi cái啥cái là em trang lâu à hey aron theng kem nó tụt thông chế aron theng hey po hey thông chế aron theng này chúng rồi hey cho achha lâu đấy mấy mà sẽ cái lâu đào về to sẽ ăn chan thế to đâu nữa x
chalo aman nei tua chuan piece thum lek ani sia aman nei tua chuan tha ka ti lo hle a aron theng dik lo bawk ani ma se ri tang te to lo wa phok nei te se o extra kan mai serum hair serum mania hei kapanata na kachani kasam ni aro parlat to pa no over tapos mo L'Oreal itu ampek na po ni cha athare khop me he ama hi glass niya he kan pang china o kan pang china no unpacking dan chu cha ina seram mo tu seram bi anting ka suya he man tam chi bak lo ni ka sha he alang mom don he alam mom lúc to tan sam hi aban bi ka he chu alang mom don ta tin ka sha ni be hi yang ho ni ni ta toilet paper dan tu hi atom na ulit ko kan toilet paper dan ka kan ti chede mo apan tap to lawa siya ta ba ni ma plan hi ka ta man tom si ha tàu được cả không phải là chế về để thấu ba tu bạn chân tàu ngay sân lâu cái tia hay thì bạn nào má thì ta hiện cần không má thì bạn tám rồi thì hiện Tharo khop me aman ne to chuan a tha ka ti top na ti smart tu rin ai na chaberu ya mi ka sia hi mo sẽ cho over cho anh nhìn cái nào chặt cho bé rằng hay mà su dòng khăn thì sẽ cái chân te mình lâu em sẽ các bạn cái lỗ lúc tôi cái này giờ bye bye bye